Dongdo was the last fortress in Ming hands. Wang Tong sent for aid, but reinforcements would not be able to reach him easily while Lei Loi held the north and the coastlines. Still, Wang Tong's fortress was well fortified and well supplied. If this fortress could hold out long enough, a new Ming army, now marching from China, would break the Vietnamese army and send Lei Loi and his men back into the hills. The war was only one battle away from being over, and the fate of Vietnam hung in the balance. The Ming are attacking us! Hold your ground! Attack them in the flanks, men! Fight with courage in your hearts, men! The Ming are all but defeated. Dạ bẩm Dân có nữ thảo đã dân. rõ. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu. It is the unemotional, reserved, Thảo dân xin calm, làm ngay. and detached warrior who Dân wins, phu. not the rash man seeking vengeance, nor the ambitious seeker of fortune. Dạ bẩm Tiều có dân phu. nữ. Bần tăng xin đến thăm dân, thưa điện hạ, bần tăng xin đến ngay, bần tăng xin đi lại ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Dân nữ đến ngay. Tuân mệnh rõ. Nô tỳ. Điện hạ có gì làm rõ, tiểu nhân làm ngay mệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Bái kiến Dân điện phu. phu. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Thảo dân đến ngay. Thảo dân Dân xin nữ chờ đến lệnh. ngay. Dạ bẩm có thảo Bái dân. kiến điện hạ. Tiểu phu. Xin tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ, xin tiểu nhân đã rõ. Dạ bẩm có thảo dân. Lao dịch. Thảo dân đã rõ. Dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ lao dịch. Bái kiến điện hạ. Dân nữ xin làm ngay. Dạ bẩm. Tuân mệnh. Dân nữ. Tiểu phu. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ tuân mệnh. Đại tiến lên. Tiểu nhân làm ngay. Bái kiến điện Thảo hạ. dân đến ngay. Dân phu. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đến ngay. Dân phu. Có tiểu nhân. Thảo dân đã rõ. Tiều phu. Dạ bẩm. Dân nữ xin chờ lệnh. Điện hạ dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Dạ bẩm Thảo có dân thảo xin dân. chờ lệnh. Có gì sai dân phu. Dạ bẩm Thảo có dân xin thảo làm dân. kiến dân phu. Thảo dân Dân xin nữ chờ đến lệnh. ngay. Có tiểu nhân. Xin phục mệnh. Có tiểu nhân. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Dân nữ xin làm ngay. Dân
dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Phu. Điện mệnh đã rõ. Dạ bẩm Dân có bảy thảo dân dân. nữ đã rõ. Dân phu lao dịch. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến Thảo điện dân hạ. xin làm ngay. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đến ngay. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu. Dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân phu. Có Dân gì sai phu. bảo? Dạ bẩm có thảo dân. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân phu. Dạ bẩm. Dạ Dân bẩm nữ có đã thảo rõ. dân. Lao dịch. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Dân phu. Dân phu. Dân phu. Điện hạ có gì Dân sai dân bảo? phu. Dân phu. Bái kiến Thảo điện dân đến dân ngay. phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân xin làm ngay. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Dân phu. Dân phu. Dạ bẩm. Bẩm hạ có chuyện gì giao hạm đúng vậy. Bẩm dân thưa điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến điện hạ. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Còn theo ý Dạ bẩm Dân có nữ thảo đến dân. ngay. Dân phu. Dạ bẩm. Dân Điện hạ nữ. có gì sai bảo? Dân phu. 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 Dạ bẩm có thảo dân. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân đã rõ. Tung mòn. Thảo dân đến ngay. Tung mòn. Dân phu. Xin mệnh là tiểu nhân đã rõ làm ngay. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Hạ có điện nhân đã rõ. Cách chạy. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân xin chờ lệnh. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đã rõ dịch.
đến tiểu dân phu. Có thực nhân làm ngay trả rõ. Dạ bẩm. Lão Dân dân phu. thứ hai phu dịch. Dân nữ xin trở lại điện hạ. Tiểu phu. Dân nữ xin làm ngay giao dịch. Dạ bẩm. Dân nữ xin trở lại. Điện hạ có gì sai bảo dịch. Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Phu dịch. Bái kiến điện hạ. Lão dân xin trở lại. Điện hạ có gì sai bảo? Điện hạ. Dân bại phu dịch. Dạ bẩm. Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đã rõ. Tiểu dân. Tiểu phu. Dân nữ xin trở lại. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Thảo dân xin trở lại. Dạ bẩm. Có Thảo dân dân nữ. đã rõ. Điện hạ có gì sai lao dịch. Điện hạ có gì sai bảo. Dạ bẩm. Dân nữ. Dân nữ xin trở lại. Dạ bẩm. Thảo dân sẽ làm ngay. Giao dịch. Dân phu. Dân phu. Bái kiến điện hạ.
dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Điện hạ có gì sai bảo? Điều lao dịch. Thảo dân xin chờ lệnh. Dạ vâng, con Thảo dân xin làm ngay. Phu dịch. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Kiến điện hạ, dân nữ xin làm ngay. Dân phu. Dạ vâng, điện hạ có dân nữ đã bảo. Điều phu. Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đến ngay. Dân nữ xin Dạ làm vâng, ngay. có Thảo dân đã rõ. Thảo dân đã rõ. Dân phu. Dạ vâng, có dân nữ đã rõ. Dân Bái phu. kiến điện hạ. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân xin làm ngay. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến điện hạ. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Dạ vâng, có Thảo dân xin làm ngay. Đã rõ. Điều phu. Dạ vâng, dịch. Kiến điện hạ, dân nữ đến ngay. Điều phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Điều phu. Điện hạ có gì sai bảo?
Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Nhà bẩm có thảo dân. Tiều phu. Dạ bẩm, có dân nữ xin chờ lệnh. Tiều phu. Dân phu. Xin tuân lệnh. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Dân nữ xin chờ lệnh. Thảo dân xin chờ lệnh. Dạ bẩm, có dân nữ. Nhà bẩm có tiều gia phu. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dân nữ xin chờ lệnh. Dạ bẩm, dân nữ xin làm ngay. Giao dịch. Điện nhân làm bảo. Có điện nhân đã rõ. Điện nhân làm ngay. Điện nhân đã rõ. Xin phục lệnh nhân làm ngay. Xin tuân lệnh điện nhân làm lệnh nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm, có dân Bái nữ. kiến điện hạ. Thảo dân đến ngay. Dân phu.
dân sự đã phu. Dân nữ xin trở lại tiểu khu. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Dạ vâng, thảo dân đến ngay phu dịch. Thảo dân xin chờ lời. Bái kiến Thảo điện hạ. dân xin làm thảo dân đã rõ. Điều phu. Dân nữ xin trở lại. Dân phu.
sai bảo. Dân phu. Thảo dân xin chờ là phu. Bái kiến điện hạ. Dân nữ đã rõ. Dân nữ đến ngay. Tiểu phu. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu. Bái kiến điện Thảo hạ. dân đến ngay. Dân phu. Dạ bẩm có thảo dân xin làm ngay. Tiều phu. Dạ bẩm có dân nữ. Dân phu. Dân Có gì phu. sai bảo. Thảo dân Dân xin phu. chờ lệnh. Dạ bẩm có thảo dân. Điện hạ có gì sai Bái bảo. kiến Mời điện hạ. dân phu. Dân nữ xin trở lại. Dân nữ đến ngay. Tiểu phu. Tiểu phu. Điện hạ có gì sai bảo. Điện hạ có gì sai bảo. Bái kiến điện Dân nữ hạ. đã rõ. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo. Dạ bẩm có dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đến ngay. Tiểu phu. Dân phu. Có tiểu nhân làm tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Xin tiểu nhân làm ngay tuân lệnh. Dạ bẩm có thảo dân. Thảo dân xin chờ lệnh. Có tiểu nhân. Bái kiến điện hạ. Xin phục mệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Bái kiến điện hạ. Có gì sai bảo. Dân phu. Xin phục mệnh. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân
làm cái tiểu nhân làm giả rõ Dạ bẩm có dân nữ. Dân phu, Tiến điện hạ. dân phu. Thảo dân xin chào Tiều phu. Thảo dân đã rõ. Tiều phu. xin tiểu nhân làm cái tiểu nhân đã rõ tiểu nhân làm cái xin tuân lệnh có tiểu nhân làm cái tiểu nhân là làm cái Dạ bẩm có Thảo dân đã rõ. Dân phu, dân phu, dân phu. Dân phu, dân phu, dân phu.
gì sai bảo. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Điện hạ có đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin phụ mệnh. Đấy, tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Xông lên. Giết. Bán kiến nghị Hảo Nhân đến ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu tuân mệnh. Dân phu. Có tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Cắt đấy. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Tiểu nhân làm ngay. Cắt đấy. Giết. Xông lên. Cắt đấy. Giết. Xông lên. Cắt đấy. Giết.
nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Giết. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sao? Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Các huynh đệ giết. Tiến công. Tiểu nhân tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xông lên. Giết. Thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ Tuân bẩm mệnh. có Thảo dân. Tiểu phu. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Bái kiến điện hạ. Dân Thảo nữ dân xin chờ xin lệnh. làm ngay. Thảo dân đã rõ. Dân phu. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Xông lên. Giết. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân làm ngay. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì các đây? Giết. Tiểu nhân là tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm đã rõ. Lên. Giết. Điện hạ có nhân làm ngay. Xin phụng mệnh. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Các huynh đệ giết. Điện hạ có tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Các huynh đệ giết. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Giết. Xin tiểu nhân làm ngay. Tiến công. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Lệnh. Các huynh đệ giết. Có tiểu nhân. Xin tiểu nhân đã làm ngay. Tiểu nhân làm đã rõ. Tiểu nhân làm đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xông lên. Lệnh. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Đấy. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Đấy. Xông lên. Tiểu nhân làm ngay. Đấy. Tiểu nhân làm ngay. Xông lên. Giết. Đấy. Giết. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xông lên. Tiểu nhân đã làm ngay. Tiến công. Tiểu nhân đã làm ngay. Xông lên. Tiểu nhân đã rõ. Đấy. Giết.
Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Các đệ, tiểu nhân đã đỏ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Xông lên. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã đỏ làm ngay tuân lệnh. Xông lên. Giết. The Ming vanguard is no more. Now we can fully focus on the enemy fortress. Tiểu nhân làm ngay tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Các đệ giết con. Xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân làm ngay đã rõ. Các đệ giết lệnh con. Xông lên. Giết. Các đệ giết. Điện hạ có gì sai bảo giữ sự là ngay. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. All enemy castles in the fortress have been destroyed. Victory is ours at last. The Ming were defeated on the battlefield, and the last fortress fell. Lê Loi and Wang Peng met for the first time and agreed to a truce. It was apparent that the two had great respect for each other. The remaining Ming soldiers, numbering more than 80,000, were now at the mercy of the Vietnamese. Lê Loi was lenient, however, and spared their lives. He invited the Ming generals to a lavish banquet and allowed all of the Ming soldiers to return to China unharmed. He even provided ships to transport them and released all prisoners that were taken in the war. Lê Loi knew that the Ming emperor would never give up while his honor was at stake. To make sure the emperor would not lose face and to secure the future of Vietnam, he sent lavish gifts to the emperor and offered Dai Viet as an independent tributary state of the Ming. It was a small price to pay for peace and stability. Lê Loi became emperor, and his dynasty would reign over an independent Vietnam for centuries. Lê Loi would forever be known as the hero of the people of Vietnam.